Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 88, sau khi Vương Lâm gọi bản tôn xuất hiện, hai người cũng liền hợp thể, hư ảnh Vương Lâm ngầu lòi hiện ra. Nhìn về phía Tuyết Vực Quốc, thanh âm anh ấy vang lên quát: "Lý Nguyên Phong, mau ra đây cho ta!" Lời vừa dứt, ở bên trong cung điện của mình, Lý Nguyên Phong gần giọng quát: "Tăng Ngưu!" Tiếng hét vừa dứt, thân hình lão ta cũng liền phóng ra bên ngoài đứng trước mặt Vương Lâm. Giờ khắc đó, nhìn thấy đối thủ của mình đã khác xưa rất nhiều, Lý Nguyên Phong lạnh lùng hỏi: "Chỉ vài năm không gặp, người vậy mà đã đột phá tới hóa thần hậu kỳ, đáng tiếc, hôm nay ngươi bỏ mạng chắc rồi." Nghe thế, Vương Lâm lạnh lùng đáp: "Hôm nay ta muốn bắt ngươi để luyện hồn." Lời vừa dứt, cuộc chiến giữa hai người cũng bắt đầu. Chỉ trong nháy mắt, Lý Nguyên Phong đã liền kết ấn, một khối băng khổng lồ liềm phóng về phía Vương Lâm công kích. Đối diện với nó, Vương Lâm lạnh lùng, một quyền liềm phá tan băng, rồi lao tới đập thẳng vào người tên gia hỏa kia, khiến hắn bị trần bay ngược lại. Tới đây, chấn động khiến không ít tu sĩ hóa thần của Tuyết Vực Quốc xuất hiện. Ngay sau đó, pháp bảo trên tay đám người này liền xuất ra. Đối diện với bọn chúng, Vương Lâm trên miệng quát: "Lui!" Tiếng hét dài vang lên, nhất thời, một nguồn năng lượng mạnh mẽ tản ra, liền đập thẳng vào người đám tu sĩ kia, khiến bọn họ lập tức thổ huyết, trên nét mặt tràn ngập sự sợ hãi. Thế vậy, Lý Nguyên Phong trầm giọng quát: "Đây là cuộc chiến giữa ta và Tăng Ngưu, các ngươi rời khỏi đây ngàn dặm không nên đi vào." Phía bên kia, Vương Lâm thấy vậy cũng quát lớn nói: "Lý Nguyên Phong, chuyện 2 năm trước, hôm nay ta và ngươi kết thúc ở đây." Tiếng quát vừa dứt, Vương Lâm trong nháy mắt hắn đã xuất hiện trước mặt Lý Nguyên Phong, nắm tay ầm ầm đánh tới. Đối diện với nó, tên kia cũng mau chóng lấy ra pháp bảo của mình, mau chóng đón đỡ công kích của Vương Lâm đang ầm ầm lao tới. Cứ thế, đại chiến giữa hai nhân vật khủng bố diễn ra hết sức kinh người, giữa không trung từng tiếng nổ vang không ngừng bạo phát. Giờ khắc đó, Vương Lâm đã không còn giữ được bình tĩnh, anh ấy liên tiếp công kích khiến cho đối thủ của mình không còn đứng vững được nữa. Còn Lý Nguyên Phong bị Vương Lâm hành cho tơi tả, hắn ta rốt cuộc cũng phải dùng tới chiêu cuối mạnh nhất của mình. Nhất thời, trên miệng lão ta quát lớn nói: "Trà cảnh, hiện!" Lời vừa dứt, xung quanh người Lý Nguyên Phong, một màu xanh xuất hiện, những lá trà cũng bay khắp trời. Cầm một lá trà, Lý Nguyên Phong vận lực rồi liềm phóng nó về phía Vương Lâm. Đối diện với ý cảnh của đối thủ, Vương Lâm bàn tay cũng liền kết ấn, sau đó lạnh lùng quát: "Sinh tử luân hồi!" Nhất thời, theo bàn tay Vương Lâm kết ấn, sau người Vương Lâm, bức tranh sinh tử luân hồi cũng liền hiện ra rồi khai mở. Đồng thời, từ dưới mặt đất bỗng nhiên trồi lên một đạo thân ảnh khổng lồ, cao hàng trăm trượng tỏa ra khí tức kinh người. Ngay khi ý cảnh khai mở, nó liềm phá tan ý cảnh kia của Lý Nguyên Phong. Thế nhưng, tên kia lại muốn đồng quy vu tận, kéo Vương Lâm đi theo. Đáng tiếc, Vương Lâm đã thi triển ra toàn bộ những gì mạnh nhất, cho dù Lý Nguyên Phong muốn tự bạo công kích cũng không được. Cuối cùng, trước khi bỏ mạng, Lý Nguyên Phong nhìn Vương Lâm nói: "Tăng Ngưu, chuyện giữa ta và ngươi không liên quan tới Tuyết Vực Quốc, tha cho họ." Lời hắn vừa nói ra, Vương Lâm đã liền một kích lấy mạng hắn tại chỗ. Hồn phách của Lý Nguyên Phong bị Vương Lâm thu lấy vào trong hồn phiên. Lấy mạng tên kia xong, Vương Lâm lạnh lùng quát: "Từ hôm nay, Tuyết Vực Quốc sẽ không có một tu sĩ ngoài hóa thần nào hết, nếu không ta sẽ còn trở lại." Lời Vương Lâm vừa dứt, thần niệm của mình liền tỏa ra rồi chui vào trong cơ thể đám tu sĩ hóa thần của Tuyết Vực Quốc, phong ấn tu vi của bọn họ. Sau khi làm xong, Vương Lâm vỗ vào túi trữ vật, văn thú xuất hiện mang hắn bay đi, từ từ biến mất phía chân trời. Vào lúc này, trong một cái trấn nhỏ ở một tam cấp tu chân quốc, lão Vân Tước Tử đang nhìn 3 tên đệ tử mà mình thu nạp rồi lẩm bẩm nói: "Tên Vương Lâm này ra tay mạnh thật, không ngờ có thể lấy mạng một tu sĩ anh đến kỳ, việc này thật không đơn giản." Khẽ lắc đầu, Vân Tước Tử nhìn một tên nói: "Ngươi đi gặp Lượng Mi khiêu chiến đi, mang theo nón rơm của ta, nếu địch không lại thì bỏ chạy." Nghe thế, tên đệ tử kia liền gật đầu đồng ý, rồi liền xoay người phóng đi. Tới đây, Vân Tước Tử mới lẩm bẩm nói: "Tiểu tử này rất có khả năng trở thành quân cờ phá cục trong ván đấu giữa ta và Chu Tước Tử. Chỉ còn 12 năm nữa, Chu Tước, năm đó lão phu cùng với ngươi đánh cuộc, liệu rằng tới đây ai sẽ là người chiến thắng?" Lời của ông ta vừa dứt thì khoảng không cứ thế qua đi. Cùng lúc này, ở tại một cái động phủ, Kiền Phong đang tu luyện thì chợt mở hai mắt. Sau đó, cầm ngọc giản truyền âm vừa bay tới, hắn liền đọc qua rồi bóp nát, thanh âm vang lên tức giận quát: "Tăng Ngưu, Lý Nguyên Phong chỉ là một tên yếu ớt, nếu ngươi có thể lấy mạng lão tổ của Cự Ma tộc thì mới có tư cách trở thành đối thủ của ta." Dứt lời, hắn nhìn Hồng Điệp phía sau cười tà dị nói: "Tuyệt Tình, ngươi có muốn chiến một trận với Tăng Ngưu hay không?" Nói xong, hắn lại cười, tiếng cười vang vọng khắp động phủ của mình. Tiếp theo, khoảng không lại một lần nữa qua đi. Lúc này, Vương Lâm đang đứng trước hư ảnh của Tư Đồ Nam. Ngay sau đó, anh ấy liền lấy cánh tay mình lấy được từ chỗ Lý Nguyên Phong và dung nhập nó vào với hư ảnh của Tư Đồ Nam trước mắt. Nhất thời, khi cánh tay vừa đi vào, nó liền cùng với hư ảnh Tư Đồ Nam có cảm ứng. Thế nhưng, như thế vẫn là chưa đủ để người kia thức tỉnh. Tới đây, Vương Lâm lẩm bẩm nói: "Tư Đồ Nam từng nói chỉ khi nào ta được tới anh biến kỳ mới có thể thức tỉnh được hắn. Liệu rằng trên Chu Tước Tinh còn được bao nhiêu phần thân thể của hắn? Bỏ đi, kiếm tiên trong tay lão tổ của Cự Ma tộc cũng phải lấy về. Bây giờ nếu chiến một trận với hắn ta cũng không nắm chắc."
Nghĩ một hồi, Vương Lâm bước vào trong cổ truyền tống trận. Sau khi đặt tiên ngọc vào, trận pháp cũng liền sáng lên, Vương Lâm liền biến mất. Không lâu sau, Vương Lâm đã trở về Luyện Hồn Tông rồi nhanh chóng xuyên qua đại trận, đi vào bên trong. Bất ngờ, có người đi tới nhìn anh ấy rồi nói: "Tại hạ Âu Dương Thiên, bái kiến thiếu tông chủ. Ta muốn gặp Độ Thiên lão tổ. Lão tổ đang bế quan nên để ta ở đây chờ ngươi và đưa cho ngươi 2 thứ." Dứt lời, hắn liền đưa cho Vương Lâm túi trữ vật rồi nói: "Đây là lần đầu tiên ta thấy lão tổ giao vật này, tuy không phải là chủ phiên nhưng uy lực cực lớn." Nghe vậy, Vương Lâm gật đầu, lấy 2 vật kia, sau đó anh ấy gật đầu với Âu Dương Thiên rồi liền xoay người đi vào một gian phòng. Vừa vào, Vương Lâm liền cầm ngọc giản lên và xem thử. Nhất thời, từ bên trong ngọc giản, thanh âm của Độ Thiên cũng liền vang lên nói: "Trong ngọc giản này có ghi chép phương pháp đối phó với thần thông Nazi của cự ma tộc, người tự mình xem đi." Thanh âm kia vừa dứt, sau khi thần thức Vương Lâm dung nhập vào ngọc giản, hàng loạt ký tự màu vàng dày đặc cũng liền xuất hiện trong đại não Vương Lâm. Tới đây, Vương Lâm cũng liền trầm mặc. Bất ngờ, từ trong túi trữ vật lại thêm một vật nữa bay ra, bùng một tiếng, trước mắt Vương Lâm ngay lập tức xuất hiện một cây trận kỳ. Thấy nó, Vương Lâm giật mình nói: "Thập ức tôn hồn phiên." Dứt lời, trước mắt Vương Lâm, trận kỳ xuất hiện từng làn sương tím đen mờ ảo. Từ bên trong làn sương đó, hư ảnh Độ Thiên cũng liền hiện ra, thanh âm vang lên nói: "Đây là thập ức tôn hồn phiên, nó không phải là chủ phiên, nó chỉ sử dụng được 2 lần, sau 2 lần sẽ tự động tan biến. Tuy nhiên, uy lực không hề nhỏ, ta giao nó cho ngươi." Nói xong, hư ảnh kia cũng liền biến mất. Tới đây, Vương Lâm liền thu cây hồn phiên kia vào trong tay mình. Suy nghĩ một hồi, ngay sau đó, Vương Lâm cũng liền dung nhập tâm trí của mình vào trong cây hồn phiên kia rồi bắt đầu học thần thông của nó. Nhất thời, từ bên trong đó, hai mắt Vương Lâm sáng lên, sau đó từng ký tự vàng rực cũng liền lóe sáng. Cứ thế ở bên trong, Vương Lâm vận dụng từng ký tự phù văn rồi bắt đầu học cách để đối phó với thần thông Nazi của cự ma tộc. Và tất nhiên, đối với Vương Lâm, học nó cũng chẳng có chút khó khăn. Một hồi lâu sau, Vương Lâm mới mở hai mắt, anh ấy lẩm bẩm nói: "Lão cổ tự ma tộc, lần này ngươi khó thoát khỏi kiếp nạn rồi." Lời Vương Lâm vừa dứt, một tia sáng trong mắt Vương Lâm lóe lên, hắn không nói tiếng nào biến mất khỏi Luyện Hồn Tông. Sau khi Vương Lâm rời khỏi, từ trong vòng tròn khổng lồ nơi Độ Thiên bế quan đột nhiên phát ra một tiếng thở dài. Cùng lúc đó, ở tại cự ma tộc, Sắt Hổ đang ngồi thì đột nhiên nhận được một cái ngọc giản truyền âm. Nhìn qua nó, Sắt Hổ lẩm bẩm nói: "Tàng Ngưu đã lấy mạng Lý Nguyên Phong, mục tiêu kế tiếp của hắn chắc chắn sẽ là lão tổ. Nếu hắn tới chắc chắn đã nắm chắc phần thắng, ta nên làm gì đây?" Lời Sắt Hổ vừa dứt, ánh mắt hắn liền nhìn về phía xa. Theo đó khoảng không cũng dần trôi qua, cảnh tượng lúc này đã trở lại với Vương Lâm. Ở tại một vùng đất không bóng người gần với cự ma tộc, Vương Lâm lặng yên một hồi, sau đó anh ấy liền bắt đầu tiến hành bày trận. Trận pháp này, Vương Lâm muốn đối phó với thần thông Nazi của cự ma tộc, cho dù bị truyền tống, anh ấy cũng có thể trở về pháp trận này. Làm xong tất cả mọi thứ, Vương Lâm ngẩng đầu nhìn về phía của tộc cự ma, thanh âm dõng dạc và uy nghiêm vang lên nói: "Cự ma lão tổ, mau lăn ra đây." Đến đây thì cũng hết tập 89 tinh nghịch, và liệu rằng trận chiến tiếp theo Vương Lâm sẽ làm gì để chiến thắng? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!